Từ ngàn xưa, ông bà ta đã đúc kết một chân lý giản dị mà thấm đẫm yêu thương. Tình cảm sâu đậm nhất đời người chính là tình vợ chồng, và mối liên kết ý nghĩa nhất trong nhân gian cũng chính là sợi dây vô hình giữa hai người bạn đời. Lòng bao dung rộng lớn nhất không gì hơn lòng bao dung mà vợ chồng dành cho nhau. Sự nhẫn nhịn sâu sắc nhất chính là sự nhường nhịn âm thầm giữa hai người đã cùng chung chăn gối. Và sự quan tâm không thể thiếu cũng bắt nguồn từ trái tim yêu thương của người đầu ấp tay gối. Người ta thường ví hôn nhân như một tách trà. Khi êm ấm thuận hòa, tách trà ngọt ngào như hương mật. Khi cùng nhau vượt qua giông tố, tách trà ấy lại đượm vị đắng. Nhưng cũng chính là lúc hương thơm trở nên nồng nàn, sâu lắng. Thậm chí cả những tách trà đắng nhất, nếu biết nhâm nhi, biết trân quý, thì cuối cùng cũng để lại một vị ngọt lặng thầm nơi đầu lưỡi. Khi vợ chồng đồng lòng nắm tay nhau đi qua tháng năm, thì mọi khổ đau trong cuộc đời cũng hóa thành hương vị dịu dàng. Cho nên, dù là đồng hành suốt đời hay chỉ là một đoạn ngắn của nhân duyên, khi đã có phước phần làm vợ chồng, xin hãy trân trọng từng khoảnh khắc đã bên nhau. Sau đây là hai câu chuyện ngắn, tưởng chừng giản đơn nhưng lại chứa đựng những bài học sâu sắc và chân thành về nghĩa tình vợ chồng. Mong rằng qua mỗi câu chuyện, bạn sẽ cảm nhận được sự ấm áp, vị tha và ý nghĩa thực sự của hai chữ vợ chồng trong đời. Hãy lắng nghe, hãy cảm nhận, để rồi biết trân quý người bạn đời đang đi cùng bạn qua năm tháng. Câu chuyện thứ nhất, chuyện về nhân quả. Trả máu cho chồng từ người hóa mũi. Ngày xưa, có một đôi vợ chồng trẻ yêu thương nhau tha thiết. Ngay từ đêm tân hôn, họ đã nguyện thề, nếu một người rời cõi trần trước, người còn lại sẽ theo cùng, không để ai phải cô đơn nơi suối vàng. Nhưng lời thề chưa nguôi, thì tai họa đã ập tới. Người vợ đột ngột qua đời. Nỗi mất mát quá lớn khiến người chồng như hóa đá. Anh đau đớn tột cùng, nhiều lần toan tự tử để giữ trọn lời thề, nhưng đều bị gia đình phát hiện và ngăn lại. Giữa lúc tang thương phủ kín căn nhà, một đạo sĩ lặng lẽ ghé qua, truyền cho người chồng một phương pháp cải tử hoàn sinh, nói rằng ông từng giúp nhiều người sống lại. Cách làm tưởng chừng đơn giản: mỗi ngày 3 lần ôm ấp thi thể, truyền hơi ấm và sinh khí từ cơ thể mình cho người đã khuất. Phải kiên trì không gián đoạn trong suốt 3 tháng 10 ngày, người chết sẽ trở lại nhân gian. Người chồng mừng rỡ như bắt được vàng, liền cảm tạ đạo sĩ và làm đúng lời dặn. Ngày ngày, anh ôm chặt thi thể người vợ, truyền từng hơi thở, từng chút sức sống vào cơ thể lạnh giá. Anh ôm hy vọng rằng bằng tình yêu và lòng kiên định, vợ anh sẽ tỉnh lại. Thế nhưng chỉ sau 3 ngày, xác đã bắt đầu phân hủy. Mùi hôi bốc lên nồng nặc, lan khắp xóm, khiến dân làng khiếp sợ. Họ kéo đến yêu cầu anh phải chôn cất vợ, không thể tiếp tục làm điều điên rồ ấy được nữa. Không còn cách nào khác, anh nhờ hàng xóm đóng giúp một chiếc bè, rồi đặt xác vợ lên đó, lên đên trôi theo dòng sông, để tiếp tục hành trình cảm hóa sinh tử. Dân làng cảm thương trước mối tình si của anh, đồng lòng giúp sức. Chỉ trong nửa ngày, chiếc bè đã hoàn thành. Anh rời làng cùng người vợ thân yêu xuôi theo dòng nước. Mỗi ngày, anh vẫn ôm chặt nàng vào lòng, thì thầm bên tai những lời yêu thương, hy vọng nhỏ nhoi vẫn âm ỉ cháy trong tim. Một ngày nọ, khi bè ghé vào một bãi cỏ để nghỉ ngơi và nấu ăn, anh gặp một ông lão tóc bạc phơ, tay chống gậy, phong thái ung dung. Biết là bậc hiền triết, anh vội quỳ xuống, nghẹn ngào kể lại chuyện tình của mình, tha thiết xin ông cứu giúp.
Không ai khác, đó chính là Đức Phật hiện thân để độ duyên. Ngài mỉm cười từ bi, bảo anh nhỏ 3 giọt máu từ ngón tay vào miệng vợ. Ngay khi giọt máu thứ 3 chạm môi người vợ mấp máy, rồi nàng từ từ ngồi dậy, như người vừa tỉnh sau một giấc mộng dày. Trước khi rời đi, Đức Phật hỏi người vợ: chồng ngươi đã hy sinh 3 giọt máu quý báu để cứu ngươi, vậy ngươi còn yêu chồng mình không? Người vợ nghẹn ngào: thưa Ngài, con vẫn yêu chồng như thuở ban đầu. Đức Phật mỉm cười hiền hậu: tốt, nhưng nếu một ngày con thay lòng, chỉ cần trả lại 3 giọt máu ấy là đủ. Ngài gọi một con cá sấu từ lòng sông lên, dặn đưa hai vợ chồng về lại quê nhà. Cá sấu làm theo, chở họ vượt sông. Giữa đường, bụng đói cồn cào, cá sấu bảo họ ghé vào bờ nghỉ ngơi, còn nó xuống nước kiếm chút thức ăn. Hai vợ chồng nắm tay nhau đi vào quán ăn ven đường. Họ không ngờ rằng quán hôm ấy có một thương nhân giàu có, vừa thấy người vợ liền sinh lòng tham, quyết chiếm nàng làm của riêng. Gã giả vờ mời chào bán những món tơ lụa, châu báu, rồi rủ rê người vợ lên thuyền để xem thêm. Người chồng nghe nhưng không để tâm. Sau khi ăn xong, cả hai ra bến sông chờ cá sấu quay lại, tìm một gốc cây mát nghỉ ngơi rồi thiếp đi. Gã thương nhân không từ bỏ. Lợi dụng lúc người chồng ngủ say, hắn lén gọi người vợ, dùng lời đường mật dụ dỗ. Nàng vì nhẹ dạ mà sao lòng, lặng lẽ bước theo hắn. Vừa lên thuyền, bọn thủy thủ lập tức nhổ neo, rời bến, bỏ lại người chồng còn đang trong giấc ngủ. Cá sấu trở lại, thấy người chồng nằm một mình, bèn hỏi. Anh tỉnh dậy, ngơ ngác tìm quanh, rồi nghi ngờ cá sấu đã ăn thịt vợ. Cá sấu để chứng minh vô tội, bảo anh chọc gậy vào miệng nó. Trong bụng chỉ toàn xương cá và đá cuội. Biết mình nghi oan, người chồng gục đầu khóc nức nở. Cá sấu động lòng, bảo anh leo lên lưng, đưa anh đi tìm vợ. Họ dò hỏi suốt dọc sông, cuối cùng nghe được tin về một chiếc thuyền buồm chở một phụ nữ trẻ, đẹp. Nhận ra là vợ mình, người chồng liền gọi lớn. Nàng ơi, hãy quay về với ta, ta không thể sống thiếu nàng. Chỉ cần nàng trở lại, ta nguyện cả đời yêu thương và che chở. Nhưng người vợ chỉ lặng lẽ đáp. Xin lỗi chàng, em đã chọn con đường khác. Đây là gói vàng em gửi lại, hãy xem như em đã chết rồi. Người chồng ném thẳng gói vàng xuống nước, đau đớn nhờ cá sấu đưa mình quay lại gặp Đức Phật. Nghe chuyện, Đức Phật liền sai cá sấu đuổi theo, đưa cả thuyền quay lại. Ngài yêu cầu người vợ hoàn trả 3 giọt máu. Nàng buộc phải chích tay nhỏ ra 3 giọt máu. Vừa khi máu rời khỏi cơ thể, nàng lập tức ngã gục, tắt thở. Tên thương nhân sợ hãi, không cứu được nàng, đành ném xác xuống biển. Nhưng Đức Phật đã hóa thân nàng thành một con muỗi vì thiếu máu để sống. Từ đó muỗi mãi đi hút máu người, như một lời nhắc nhở về vòng nhân quả khôn lường. Luân hồi xoay vần, trả vay chẳng sót, gieo gì gặt nấy, đạo trời chưa từng sai. Câu chuyện thứ hai. Con thi đại học xong, em sẽ ly hôn. Tôi từng nghĩ đó chỉ là một câu nói trong lúc vợ giận dỗi. Không ngờ đó lại là lời hứa mà cô ấy âm thầm chuẩn bị suốt 10 năm trồng. Khi chúng tôi rời khỏi tòa án, tôi bật khóc, còn cô ấy nở một nụ cười nhẹ nhõm. Cô nói, em đã chờ ngày này 10 năm rồi. Từ lúc con bắt đầu vào cấp 2, em đã quyết định em chỉ đợi nó thi xong đại học. 10 năm, quãng thời gian cô ấy âm thầm chịu đựng, cam chịu một cuộc hôn nhân lạnh nhạt. Tôi từng nghĩ chúng tôi vẫn ổn, vợ tôi vẫn dịu dàng, chu đáo. Thực ra là vì cô ấy đã không còn muốn tranh cãi với tôi nữa. Lúc trước, tôi ghét bị sai vặt nên hay cau có.
Về sau, cô ấy chẳng nói gì, cũng chẳng nhờ tôi giúp việc nhà nữa. Tôi mừng thầm, nghĩ rằng vợ mình đã biết điều. Giờ nghĩ lại, có lẽ đó là lúc cô ấy bắt đầu buông bỏ. Suốt bao năm, cô ấy không đi làm, ở nhà chăm con, lo từng bữa ăn, từng đồng tiền chợ. Mỗi tháng đều phải xin tôi tiền chi tiêu. Tôi thường cáu gắt: em tiêu hoang vừa thôi, mua điều hòa làm gì, cửa hỏng thì kệ nó, đồ trang điểm mua chi cho phí của. Lúc đầu cô còn tranh luận, sau thì im lặng. Không phải vì cô yếu đuối, mà vì cô đã quá mệt mỏi rồi. Còn lớn một chút, cô bắt đầu đi làm, không xin tôi thêm một đồng nào. Mọi thứ cô tự lo, tôi tiêu gì cô cũng chẳng để tâm. Cô sống như một người độc lập trong chính ngôi nhà của mình. Tôi vẫn vô tâm, không biết không hỏi. Thậm chí một lần cô ốm, gọi cho tôi buông một câu lạnh lùng: cô không có ai khác để gọi à? Có tiền thì tự đi khám đi, tìm tôi làm gì? Sau lần đó, cô không bao giờ nhờ tôi việc gì nữa. Có một đêm tôi không về nhà, cô cũng chẳng thèm gọi. Tôi lại đắc ý, cho rằng mình được tự do. Tôi nghĩ cô ấy đã ngoan rồi, hiền rồi, mà không biết rằng cô đã chẳng còn quan tâm nữa. 10 năm, cô ấy gồng gánh cả gia đình, nuôi con, lo toan cha mẹ hai bên, và gắng gượng sống bên một người chồng chỉ biết đến bản thân. Tôi ngỡ mình là người chiến thắng, vì luôn chiếm thế thượng phong trong mọi cuộc cãi vã. Không ngờ chính tôi mới là kẻ thua cuộc, thua cả một người phụ nữ lặng lẽ rút khỏi cuộc hôn nhân, để lại tôi bơ vơ giữa nỗi ăn năn muộn màng. Chính anh, khi ngồi ngẫm lại tất cả, cũng phải thừa nhận rằng anh chẳng có điểm gì đủ để níu giữ một người phụ nữ ở lại bên đời mình. Duy chỉ có đứa con, có lẽ là lý do duy nhất khiến cô ấy đắn đo lâu đến vậy. Nhưng rồi, cuối cùng cô vẫn chọn cách ly hôn. Bước ra khỏi tòa, anh bật khóc. Nỗi sợ hãi khi phải một mình đối diện với mọi thứ trong tương lai khiến trái tim anh run rẩy. Anh chưa từng tưởng tượng được có một ngày mình sẽ mất tất cả, kể cả người từng đầu ấp tay gối. Còn cô mỉm cười, không phải nụ cười chiến thắng, mà là nụ cười của một người cuối cùng cũng được giải thoát khỏi một cuộc hôn nhân lạnh giá, khỏi một người đàn ông không xứng đáng. Đừng bao giờ nghĩ rằng người phụ nữ không dám rời xa bạn chỉ vì con cái. Đừng ngây thơ cho rằng vợ là người có thể dạy dỗ, có thể đối xử khắt khe, rồi họ sẽ quen dần và chịu đựng. Cũng đừng nghĩ rằng vì sinh con, vì sức khỏe suy yếu, vì vẻ ngoài không còn như xưa mà họ mất đi sức mạnh. Bạn dựa vào lòng thương con của cô ấy để ỷ lại, để lạnh lùng, để coi thường, để biến cô ấy thành một người giúp việc miễn phí trong gia đình. Nhưng bạn quên rằng phụ nữ chỉ yếu đuối khi họ vẫn còn yêu. Khi họ đã nguội lạnh thì trái tim họ kiên cường hơn bạn tưởng. Khi cô ấy âm thầm tích lũy đủ nỗi đau, đủ sự thất vọng, đủ sự mạnh mẽ, khi con cái đã lớn khôn và hiểu chuyện, thì quyết định rời bỏ bạn là điều tất nhiên, không cần do dự. Với anh, phần đời còn lại không có cô ấy thật sự trống vắng và mệt mỏi. Nhưng với cô ấy, phần đời còn lại không có anh mới thật sự là bình yên. Câu chuyện của họ không có cái kết đẹp, nhưng đó là kết thúc xứng đáng cho một người không biết trân quý người bên cạnh. Khi sống cùng nhau mà không vun vén, không yêu thương, không thấu hiểu, thì điều gì đến cũng sẽ đến. Còn bạn thì sao? Hãy học cách trân trọng người đang bên mình trước khi mọi thứ quá muộn. Trong một mái nhà, nếu một người mù quáng, người còn lại hãy dùng tình thương để soi sáng.
Nếu một người vô tâm, người còn lại hãy dùng thấu hiểu để giữ lấy. Cầu chúc cho tất cả chúng ta, những người đang yêu, đang được yêu và đã từng yêu, luôn tìm được hạnh phúc trọn vẹn trong mái ấm của riêng mình. Lời cảm ơn chân thành từ Tâm An Phật Ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý.